Không rủ nhau chơi khắp Long Thành, 36 phố rành rành chẳng sai. Hàng bồ, hàng bạc, hàng gai, hàng buồm, hàng thiếc, hàng bài, hàng khay. Mã vĩ, hàng điếu, hàng giày, hàng lờ, hàng cót, hàng mây, hàng đàn. Phố mới Phúc Kiến, hàng than, hàng mã, hàng mắm, hàng ngang, hàng đồng. Hàng muối, hàng nón, Cầu Đông, hàng hòm, hàng đậu, hàng bông, hàng bè. Hàng thùng, hàng bát, hàng tre, hàng vôi, hàng giấy, hàng the, hàng gà. Quanh đi đến phố Hàng Gia, trải xem phường phố thật là cũ xinh. Gió đưa cành trúc la đà, tiếng chuông trấn vũ canh gà thọ sương. Tuyệt mù khói tỏa ngàn sương, nhịp chảy yên thái mặt gương Tây Hồ. Rủ nhau xem cảnh Kiếm Hồ, xem cầu Thê Húc, xem chùa Ngọc Sơn. Đài nghiên tháp bút chưa mòn, hỏi ai xây dựng nên non nước này. Đồng Đăng có phố Kỳ Lừa, có nàng Tô Thị, có chùa Tam Thanh. Em lên xứ Lạng cùng anh, tiếc công bác mẹ sinh thành ra em. Tay cầm bầu rượu nắm nem, mảng vui quên hết lời em dặn dò. Gánh vàng đi trả nước Ngô, đêm nằm tơ tưởng đi đò sông Thương. Vào chùa thắp một nén hương, miệng khấn tay vái bốn phương chùa này. Tôi đi tìm bạn tôi đây, bạn dày thấy khó bạn nay chẳng chào. Chắp tay vái lạy con sào, nông sâu đã biết thấp cao đã từng. Chân đi ba bước lại dừng, thương em còn bé chưa từng đi buôn. Đi buôn có dáng đi buôn, đi buôn cau héo cũng buồn cùng chăng. Đường vô xứ Nghệ quanh quanh, non xanh nước biếc như tranh họa đồ. Ai vô xứ Nghệ thì vô, chẳng thanh cũng thể hoa mai, chẳng lịch cũng thể con người thượng kinh. Ngoài ra còn có câu, chẳng thơm cũng thể hoa nhài, chẳng lịch cũng thể là người Tràng An. Ai lên biện thượng Lam Sơn, nhớ Lê Thái Tổ chặn đường quân Minh. Bần tre đốm đậu sáng ngời, rạch gầm soi dấu muôn đời oai danh. Thùng thùng chống đánh quân sang, chợ già trước mặt quân Nam bên đàng. Qua chiêng thì rẽ về giàng, qua quán Đông Thổ vào làng Đình Hương. Anh đi theo chúa Tây Sơn, em về cày cuốc mà thương mẹ già. Gò Công anh dũng tuyệt vời, ông Trương đám lá tối trời đánh Tây. Ấy ngày mùng 6 tháng 3, ăn cơm với cả đi hội chùa Tây. Nhớ ngày mùng 7 tháng 3, trở về hội láng trở ra hội thầy. Hội chùa thầy có hang cắc cớ, trai chưa vợ nhớ hội chùa thầy. Ai về Phú Thọ cùng ta, vui ngày giỗ tổ tháng 3 mùng 10. Dù ai đi ngược về xuôi, nhớ ngày giỗ tổ mùng 10 tháng 3. Dù ai buôn đâu bán đâu, mùng 10 tháng 8 chọi trâu thì về. Bơi đăm rước giá hội thầy, vui thì vui vậy chẳng tày dã la. Cầm như bác mẹ chẳng sinh, thì em ra ở Vạn Ninh cho rồi. Phải là con mẹ con cha, thì sinh ở đất Duyên Hà Thần Khê. Chàng đi Vạn Hoạch chàng ơi, con chàng bỏ lại ai nuôi cho chàng. Sâu nhất là sông Bạch Đằng, ba lần giặc đến ba lần giặc tan. Cao nhất là núi Lam Sơn, có ông Lê Lợi trong ngàn tiến ra. Làng Quang dưa vải khắp đồng, ngô khoai khắp ruộng nhãn lồng xóm Văn. Dù anh buôn bán đâu đâu, cũng không tránh khỏi tiền châu Vân Sàng. Dù ai xấu xí như ma, tắm nước đồng lẫm cũng ra con người. Dưa la húng láng nem báng tương bần,
nước mắm vạn vân, cá rô đầm sét. Đi đâu mà chẳng biết ta, ta ở kẻ láng vốn nhà trồng rau, rau thơm rau húng rau mùi, thìa là cải cúc đủ mùi hành hoa, mồng tơi mướp đắng ớt cà, bí đao đậu ván vốn nhà trồng nên, anh giúp em đôi quang tám rẻ cho bền, mượn người lịch sự gánh lên kinh kỳ, gánh lên chợ mới một khi, mong cho đến chợ em thì nghỉ ngơi. Chợ Dinh bán áo con trai, Triều Sơn bán nón, Mậu Tài bán kim. Dầu thì dãi vải tháng 3, khó khăn mua vải Hồ La tháng 10. Thê La lĩnh bưởi trồi phùng, lụa vân vạn phúc những vùng mỗ bên, Hội An bán gấm bán điều, Kiêm Bồng bán vải trà nhiêu bán hàng. Gái chê chồng đến bông trở lại, trai chê vợ đến bái trở về. Khôn ngoan qua cửa sông La, hễ ai có cánh bay qua lũy thầy. Làm trai lấy vợ Sơn Đông, thịt xôi chẳng có tiền chồng như non. Tiếng đồn con gái Phú Yên, con trai Bình Thuận đi cưới một thiên cá mòi. May ra thì hóa tứ linh, chẳng may thì lại nằm đình cổ lương. Mặt vàng đổi lấy mặt xanh, hai tay hai gậy lại anh sông bờ. Những người lừ khừ lừ khí, chẳng ở Đại Từ thì ở Vũ Nhai. Sông thao nước đục người đen, ai lên phố ẻn cũng quên đường về. Muốn ăn cơm trắng canh cần thì về Đồng Lãng Đan Dần với anh. Kẻ giàu có quán đình thanh, kẻ hạc ta có ba đình ba voi. Mùng 7 hội khám, mùng 8 hội dâu, mùng 9 đâu đâu trở về hội gióng. Đường đi quanh quất ruột dê, chim kêu vượn hót dựa kề bên non. Đường lên Mường Lễ bao xa, 170 thác 130 gành. Đường lên xứ Lạng bao xa, cách một trái núi với ba quáng đồng. Ai ơi đứng lại mà trông, kìa núi Thành Lạng kìa sông Tam Cờ. Bắc Cạn có suối Đãi Vàng, có hồ Ba Bể, có nàng áo xanh. Đất ta bể bạc non vàng, bể bạc Nam Hải non vàng Bồng Miêu. Đường về kiếp bạc bao xa, đường về kiếp bạc có cây đa bồ đề. Có yêu anh cắp nón ra về, dầu ăn khó chịu chớ hề thở than. Em là con gái xứ Nam, chăm nghề đi cấy sang làm xứ Đông. Đồn rằng xứ Bắc cao công, trốn cha trốn mẹ trốn chồng mà đi. Gắng công kén hộ cốm vòng, kén hồng bạch hạc cho lòng ai vui. Chiều chiều mây phủ sơn trà, sóng xô cửa đại trời đà chuyển mưa. Anh về Bình Định thăm cha, Phú Yên thăm mẹ, Khánh Hòa thăm em. Nhất cao là núi Tản Viên, nhất sâu là vũng Thủy Tiên cửa vườn. Nhất cao là núi Ba Vì, thứ ba Tam Đảo, thứ nhì Độc Tôn. Nhất trong là nước Giếng Hồi, nhất béo nhất bùi là cá rô câu. Ra vời mới biết cạn sâu, ở trong lạch hói biết đâu mà dò. Trời cao cao bấy không xa, đất kia rộng vậy thế mà dày sâu. Bể xa mây nước mù mù, biết mô cửa lạch, biết mô sông cùng. Nhà tôi nghề dã nghề sông, lặng thì tôm cá đầy trong đầy ngoài. Cá trắng cho chí cá khoai, còn như cá lẹp cá mai cũng nhiều. Sông thương nước chảy đôi dòng, trai quên vợ gái quên chồng thì lên. Ta về ta dựng mây lên, trời xe mây lại một bên hòn lèn. Thành phao phả lại lục đầu, em về em để mối sầu cho ai. Linh đênh qua cửa thần phù,
khéo tu thì nổi, vụng tu thì chìm. Đi bộ thì khiếp hải vân, đi thuyền thì khiếp sóng thần hang rơi. Yêu nhau cho thịt cho xôi, ghét nhau đưa đến kim bôi hạ bì. Ví dụ đấy có lòng yêu, bảo ta gánh đá đông chiều cũng đi. Xứ Nam nhất chợ bằng gồi, xứ Bắc vân khám xứ đoài hương canh. Cầu Mông bước tới cầu Châu, bước sang cầu Sĩ gặp nhau cầu Dừa. Em ơi đã có chồng chưa, sông còn có lạch lọ là người Du. Núi Đọi ai đắp nên cao, ngã ba sông Gối ai đào nên sâu. Dù ai buôn đâu bán đâu, làm sao cho khỏi cầu Châu thì làm. Nồi đồng lại úp vung đồng, con gái xứ Bắc lấy chồng Đồng Nai. Dậm chân xuống đất kêu trời, chồng tôi vô quảng biết đời nào ra. Mình về đường ấy thì xa, có về Tổng Mễ với ta thì về. Tổng Mễ có ao rửa chân, có sông tắm mát, có đình nghỉ ngơi. Tháng 8 thì đi xem bơi, tháng 2 xem rước, mình ơi hỡi mình. Người đẹp như tiên, tắm nước Đông Triền cũng xấu như ma. Người xấu như ma, tắm nước Đông Trà cũng đẹp như tiên. Hải vân bát ngát nghìn trùng, hòn hồng ở đấy là trong vịnh Hàn. Xưa nay qua đấy còn truyền, lối đi lô giản thẳng miền ra khơi. Hỡi cô thắt lưng bao xanh, có về An Phú với anh thì về. An Phú có ruộng tứ bề, có ao tắm mát, có nghề kẹo nha. Trên trời có ông sao tua, ở làng Minh Giám có vua Ba Vành. Phương Đông quật hũ hung tinh, làm cho bảy viện tan tành ra cho. Ai lên Đồng Tình Huê Cầu, Đồng Tình bán thuốc Huê Cầu nhuộm thâm. Nào ai đi chợ Thanh Lâm, mua anh một áo vải thâm hạt dền. Chiều chiều ra đứng bờ sông, hỏi thăm chú lái nào chồng em đâu. Chồng em lên ngọn sông Ngâu, buôn chè Mạn Hảo năm sau mới về. Ai lên nhắn chị Hàng Bông, có muốn lấy chồng thì xuống Nguyệt Viên. Nguyệt Viên lắm thóc nhiều tiền, có sông tắm mát, có miền nghỉ ngơi. Chiều chiều ba dãy cá tươi, chẳng ăn cũng thiệt, chẳng chơi cũng hoài. Bốn mùa em chẳng phải lo, gạo Đồng Nai, vải Nghệ Tĩnh, em ấm no trọn đời. Anh là con trai Nam Sang, nước lớn ngang đàng vác đấu đi đong. Anh đong tỉnh Bắc, tỉnh Đông, trở về anh lại sang đong tỉnh Đoài. Tỉnh Bắc giá thóc 12, tỉnh Đông 18, tỉnh Đoài 20. Gặp nhau từ bến Phú Nhi, chẳng đi thì nhớ, đi thì uổng công. Gặp nhau từ bến Đại Đồng, quên nhau hay đã có chồng mà quên. Công đâu công uổng công thừa, công đâu gánh nước tưới rửa tam quan. Bồng em mà bỏ vô nôi, cho mẹ đi chợ mua vôi ăn trầu. Mua vôi chợ Quán chợ Cầu, mua cau Bát Nhị mua trầu Hội An. Ai về nhắn với họ nguồn, mít non trở xuống cá chuồn trở lên. Rủ nhau đánh cá đồng lầm, cá kia chẳng được âm thầm lòng em. Rủ nhau đánh cá đồng chèm, cá kia chẳng được lòng em âm thầm. Em ơi chị bảo em này, nhất mặn là muối, nhất cay là gừng. Nhất cao là núi Tam Từng, chị còn đạp đổ nữa rừng cỏ may. Nhất đẹp là núi Sơn Tây, chị còn chẳng tiếc nữa dây bìm bìm. Chẳng vui cũng thể Hội Thầy, chẳng trong cũng thể Hồ Tây xứ Đoài. Rửa chân đi Hán đi Hải, rửa chân đi đất chẳng hoài rửa chân. Mình về đường ấy thì xa, để anh bắc cầu sông Cái về qua Ninh Bình. Ở nhà thì sợ bạn trông, ra đi thì nhớ dốc ông dốc dài. Ở nhà thì nhớ bạn hoài, ra đi thì nhớ dốc dài dốc ông.
bưởi chí đán quýt đan hà, cà phê phú hộ đồi trà thái ninh. Ai về chợ vạn thì về, chợ vạn có nghề cất rượu nuôi heo. Bắp non mà nướng cửa lò, đố ai ve được con đò Thủ Thiêm. Mặc dầu cha đánh mẹ đe, em đây chẳng bỏ bát chè Đông Viên. Ra đi nhớ cháo làng ghề, nhớ cơm phố mía, nhớ chè Đông Viên. Ổi Quảng Bá cá Hồ Tây, hàng đào tơ lụa làm say lòng người. Lụa này thật lụa cổ đô, chính tông lụa công các cô ưa dùng. Đố anh con rết mấy chân, núi Đầu Mâu mấy thước, chợ Hôm mấy người. Đông Ba gia hội hai câu, có chùa Diệu Đế bốn lầu hai chuông. Hồ Tĩnh Tâm dầu sen bạch diệp, đất Hương Cần ngọt quýt thơm cam. Ai về cầu ngói Thanh Toàn, đợi đây về với một đoàn cho vui. Đưa em cho tới Đông Hồ, ai mua trái mít anh bổ trái thơm. Lòng thương con gái xóm chùa, khéo may đậy gấm khéo thùa bông dâu. Muốn ăn bánh ếch lá gai, lấy chồng Bình Định sợ dài đường đi. Thứ nhất sông nến chảy ra, thứ hai ngòi mỡ, thứ ba ngòi dầu. Thăng Long Hà Nội đô thành, nước non ai vẽ nên tranh họa đồ. Cố đô rồi lại tân đô, nghìn năm vạn vật bây giờ vẫn đây. Rủ nhau đi tắm hồ sen, nước trong bóng mát hương chen cạnh mình. Cứ chi vườn ngọc ao quỳnh, thôn quê vẫn thú hữu tình xưa nay. Phồn hoa thứ nhất Long Thành, phố răng mắc cười đường quanh bàn cờ. Người về nhớ cảnh ngẩn ngơ, bút hoa xin chép nên thơ lưu truyền. Bao giờ lấp ngã ba tranh, để ta gánh đá xây thành cổ loa. Ai về Hà Nội ngược nước Hồng Hà, buồm rong ba ngọn vui đà nên vui. Đường về xứ Lạng Mù Sương, có về Hà Nội với ta thì về. Đường thủy thì tiện thuyền bè, đường bộ cứ bến Bồ Đề mà sang. Sông Tô nước chảy trong ngần, có thuyền buồm trắng chạy gần chạy xa. Thon thon hai mũi chèo hoa, lướt đi lướt lại như là bướm reo. Làng tôi có lũy tre xanh, có sông Tô Lịch uốn quanh xóm làng. Bên bờ vải nhãn hai hàng, dưới sông cá lội từng đàn tung tăng. Giao tự lắm bãi nhiều soi, lắm con gái đẹp nhiều nơi phải lòng. Giao tự gần giống gần sông, đàn bà thì ít, đàn ông thì nhiều. Ai về đến huyện Đông Anh, ghé xem phong cảnh Loa Thành Thục Vương. Cổ loa hình ốc khác thường, trải bao năm tháng nẻo đường còn đây. Bao giờ cạn lạch Đồng Nai, nát chùa Thiên Mụ mới sai lời nguyền. Hỡi cô mà thắt bao xanh, có về Kim Lũ với anh thì về. Kim Lũ có hai cây đề, cây cao bóng mát gần kề đôi ta. Tình sâu không quản đường xa, nhà anh cao rộng cũng là nhà em. Nhà anh có con sông êm, cho em tắm mát những đêm mùa hè. Lụa làng Trúc vừa thanh vừa bóng, may áo chàng cũng sóng áo em. Chữ tình cùng với chữ duyên, xin đừng thay áo mà quên lời nguyền. Giếng Ngọc Hà vừa trong vừa mát, vườn Ngọc Hà thơm mát gần xa. Hỏi người xách nước tưới hoa, có cho ai được vào ra chốn này. Người ta bán vạn buôn ngàn, em đây làm giấy cơ hàn vẫn tươi. Dám xin ai đó chớ cười, vì em làm giấy cho người chép thơ. Quê em có dải sông Hàn, có hòn non nước, có hang sơn trà. Ba phen quạ nói với diều, củ lao ông trưởng có nhiều cá tôm. Tháng ba cơm gói ra hòn, muốn ăn trứng nhạn phải lòn hang mai. Bộng ra bộ lấy ông câu,
bọ câu cá bống chặt đầu kho tiêu, kho tiêu kho ớt kho hành, kho ba lượng thịt để dành mà ăn. Chiều chiều ra chợ Đông Ba, ngó về hàng bột trông ra hàng đường, nhìn mai ngắm liễu xem hưởng, cô nào đẹp nhất xin nhường cho tôi. Đồng Tháp 10 có bay thẳng cánh, nước Tháp 10 lóng lánh cá tôm. Muốn ăn bông súng mắm kho thì vô Đồng Tháp ăn no đã thèm. Muốn ăn cơm trắng nước trong thì lên phố Cát Đại Đồng cùng anh. Núi Ngự Bình trước tròn sau méo, sông An Cựu nắng đục mưa trong. Em đây vốn thực chưa chồng, núi cao sông rộng biết gửi lòng cùng ai. Xứ Cần Thơ nam thanh nữ tú, xứ Rạch Giá vượn hú chim kêu. Các em hãy bấm like, đăng ký và nhận thông báo để cùng thầy nghe tuyển tập những bài văn hay của các cấp nhé.